Với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh, Huỳnh Hiểu Minh và Trần Minh Hảo, Người xây thành phố chắc chắn sẽ trở thành bộ phim được yêu thích mới cho những buổi xem phim thâu đêm suốt sáng ngay khi trailer được tung ra. Từ năm làng chài thành một thành phố, Những Người xây thành phố kể về những nỗ lực anh dũng của cán bộ cơ sở trong những năm 1980, dẫn dắt ngư dân khai hoang và xây dựng thành phố. Triệu Lệ Dĩnh nghẹn ngào tuyên bố, nếu chúng ta có bến tàu và nhà máy riêng, còn cái chúng ta đã không phải đi học giữa trời mưa, và 6.000 người xếp hàng ủng hộ chúng tôi, mang theo của hồi môn và gia súc. Được truyền thể từ Thành phố Nông dân Trung Hoa, đây là sự hợp tác giữa đạo diễn Tôn Hạo và biên kịch viên Khả Bình của Dòng sông Lưu Ly. Phim cổ trang luôn được khán giả yêu thích. Một bộ phim cổ trang hấp dẫn khác sắp ra mắt. Bộ phim này kết thúc vào ngày 1 tháng 5 năm 2025, mang đậm dấu ấn thời đại, Những Người xây thành phố. Lần này, phim sẽ mang đến cho chúng ta những câu chuyện thú vị nào? Hôm nay, hãy cùng xem lại câu chuyện của Những Người xây thành phố, sẽ được phát sóng trên CCTV. Phim truyền hình Những Người xây thành phố được truyền thể từ tiểu thuyết Trung Quốc của Chu Tiểu Quân. Thành phố nông dân, bộ phim được đạo diễn bởi Tôn Hạo, một đạo diễn nổi tiếng với nhiều thành tựu. Năm 2019, ông được đề cử giải đạo diễn xuất sắc nhất tại Giải thưởng Hoa Mộc Lan của Liên hoan truyền hình Thượng Hải lần thứ 26 cho tác phẩm phim truyền hình cổ trang Hạnh phúc cuộc sống phần 1. Bộ phim được chấp bút bởi Viên Khả Bình, một biên kịch nổi tiếng với nhiều thành tựu. Năm 2018, ông giành giải biên kịch xuất sắc nhất tại Giải thưởng Hoa Mộc Lan của Liên hoan truyền hình Thượng Hải lần thứ 25 cho tác phẩm phim truyền hình kinh doanh Dòng sông Lưu Ly, và được đề cử giải biên kịch xuất sắc nhất tại Giải thưởng Kim Ưng Trung Quốc lần thứ 30. Bộ phim truyền hình Thành phố kiến tạo có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh, Huỳnh Hiểu Minh, Trần Minh Hạo và Chu Viên Viên. Dàn diễn viên cũng bao gồm các diễn viên xuất sắc như Tần Tuấn Kiệt, Cảnh Nhạc, Dư Ái Lôi, Trương Quốc Cường, Lưu Vĩ Vĩ, Lý Hy Nhi, Lý Cửu Tiêu và Trương Vĩ Nghĩa. Câu chuyện lấy bối cảnh đầu những năm 1980, khi các nhà lãnh đạo huyện Bình Xuyên, trong nỗ lực thúc đẩy phát triển, quyết định thành lập thị trấn Nhạc Hải. Khi Lý Thu Bình, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, bí thư đảng mới nhậm chức, bà đã theo đuổi triết lý, dân xây dựng thành phố vì dân. Sử dụng chính sách cải cách và mở cửa, bà đã đề xuất một kế hoạch gây sốc, khai hoang đất biển để xây dựng một khu công nghiệp. Tuy nhiên, khi nghe điều này, người dân địa phương đã phản đối kịch liệt. Họ đã dựa vào nghề cá qua nhiều thế hệ, làm sao họ có thể sống sót nếu khai hoang? Kế hoạch này đã vấp phải sự phản đối, và trưởng làng thậm chí còn đe dọa, nếu muốn xây dựng, các ngươi phải đẩy ta qua vai. Tuy nhiên, Lý Thu Bình và Trịnh Đức Thành, do Hoàng Hiểu Minh thủ vai, hai vị quan chức tài năng, vẫn không nao núng. Họ dẫn nhiều cán bộ xuống bãi bồi và làm việc cùng ngư dân, đánh bắt cá và đào ngao. Hành động của các cán bộ dần dần chạm đến trái tim của một số ngư dân, cho đến khi một cơn bão ập đến và giúp đỡ họ. Làm thế nào để phim cổ trang có thể thực sự gây được tiếng vang? Với khán giả, phim truyền hình hiện nay được chia thành hai thể loại chính. Thể loại thứ nhất lấy những thăng trầm của một gia đình làm cốt truyện chính, khắc họa những thử thách và đau khổ của một thời đại thông qua cuộc sống của những người liên quan. Những bộ phim như Tình cha mẹ, Đám cưới vàng và Thế giới luôn gây ấn tượng sâu sắc với khán giả mỗi khi lên sóng, bởi họ thường thấy hình ảnh phản chiếu của chính cha mẹ mình hoặc của chính mình. Một thể loại khác đi theo con đường nỗ lực trong ngành. Nhân vật chính không phải là một gia đình đơn lẻ, mà là một nhóm cá nhân làm việc không mệt mỏi trong một ngành cụ thể, đón nhận làn sóng thời đại. Ví dụ, trong Dòng sông chảy và Những năm tháng FF, việc chứng kiến những cá nhân này xây dựng sự nghiệp từ con số không thật sự truyền cảm hứng. Lần này, tôi sẽ thảo luận về Người kiến tạo thành phố, một bộ phim có cách tiếp cận độc đáo. Với sự tham gia của những gương mặt quen thuộc như Triệu Lệ Dĩnh, Huỳnh Hiểu Minh, Trần Minh Hạo và Tần Tuấn Kiệt, bộ phim mới này tập trung hoàn toàn vào một sự kiện thực sự ly kỳ, sự trỗi dậy của quá trình đô thị hóa ở Trung Quốc, nơi người dân thường gây quỹ để xây dựng các thành phố mới. Thành thật mà nói, chủ đề này khá hiếm, và ngay cả CCTV cũng đang quảng bá cho nó. Điều này cho thấy nó đặc biệt đến mức nào. Chỉ cần xem trailer thôi là máu tôi sôi lên, như thể tôi đang xắn tay áo lên và bắt tay vào làm việc. Sự quyết tâm và tài năng không ngừng nghỉ của họ thực sự lôi cuốn. Câu chuyện đơn giản nhưng ly kỳ.
Lấy bối cảnh đầu những năm 1980, huyện Bình Xuyên, một thị trấn nhỏ, đang khao khát tận dụng đà cải cách và mở cửa. Huyện quyết định xây dựng một thành phố mới trên một mảnh đất cằn cỗi, bắt đầu từ con số 0. Triệu Lệ Dĩnh vào vai Lý Thu Bình, và Huỳnh Hiểu Minh vào vai Trịnh Đức Thành, hai vị quan được giao nhiệm vụ này. Không có ngân sách nhà nước và cũng không cần sự giúp đỡ, cộng đồng phải tự bỏ tiền túi ra, huy động hàng chục nghìn người đóng góp. Lý Thu Bình và Trịnh Đức Thành đã nảy ra một ý tưởng mới táo bạo, góp vốn và đầu tư để cùng nhau xây dựng một thành phố. Họ đã dám thử một con đường mà những người khác chưa từng nghĩ đến. Tạ Xuân Lai, do Trần Minh Hạo thủ vai, và Cao Tuyết Mai, cùng với một đội ngũ các thành viên chủ chốt, đã huy động những người nông dân. Với quyết tâm và sự khéo léo tuyệt đối, họ đã cùng nhau làm việc, từng viên gạch một, để biến vùng đất mặn kiềm thành một thành phố hiện đại. Không cần một xu nào từ chính phủ, một phép màu như vậy quả thực không thể tưởng tượng nổi, phải không? Không chỉ thành phố được xây dựng, mà số phận của hàng trăm ngàn nông dân cũng được thay đổi. Trong câu chuyện này, không ai là hoàn hảo, nhưng tất cả đều chia sẻ một động lực hành động táo bạo. Lý Thu Bình tự vệ khi bị thách thức, Trịnh Đức Thành tìm ra giải pháp cho nhiều thách thức khác nhau. Tạ Xuân Lai dẫn đầu, và Cao Tuyết Mai cùng những người khác âm thầm đóng góp phía sau hậu trường. Quyết tâm không lay chuyển và sự cống hiến không ngừng nghỉ của họ khiến mỗi bước đi đều như một luồng gió mới, một sự pha trộn giữa căng thẳng và hy vọng. Phim cổ trang rất khó thể hiện, nhưng với dàn diễn viên phù hợp, mọi thứ đều trở nên sống động. Lần này, Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn thoát khỏi phong cách cổ tích thường thấy của mình, với mái tóc ngắn gọn gàng và trang điểm tối giản, toát lên vẻ mạnh mẽ. Nhân vật Lý Thu Bình của cô là người quyết tâm, thông minh và đầy nghị lực. Cô kiên trì dưới áp lực, và khả năng lãnh đạo của cô ấy đặc biệt cảm động và lôi cuốn, khiến cô ấy trở nên gần gũi. Cô ấy chia sẻ niềm vui và nỗi buồn của những người xung quanh, một cách rất thực tế. Trịnh Đức Thành do Huỳnh Hiểu Minh thủ vai cũng là một sự thay đổi hoàn toàn so với những vai diễn xếp lớn trước đây của anh. Lần này, anh là một người đàn ông thực tế. Anh có lý tưởng, nhưng cũng phải đối mặt với áp lực và sẵn sàng chịu trách nhiệm. Anh và Lý Thu Bình do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai đều là những cộng sự tốt, mặc dù đôi khi họ bất đồng quan điểm. Anh ấy đã thổi hồn vào tinh thần đích thực của một cán bộ ở thời điểm chuyển giao của một kỷ nguyên mới. Kiệt Xuân Lai do Trần Minh Hạo thủ vai là một nhà lãnh đạo tuyến đầu, siêng năng, thích phiêu lưu và tận tụy với nghiên cứu. Bạn có thể thấy anh ấy lãnh đạo nhóm trong tình trạng đổ mồ hôi hột, và tinh thần giản dị nhưng đầy nhiệt huyết của anh ấy đặc biệt lôi cuốn. Tần Tuấn Kiệt vào vai Đỗ Đào, mặc dù được giao vai chính, anh ấy có lẽ là kiểu người thông minh và khéo léo, có thể lèo lái tình hình chung, tạo thêm nhiều hồi hộp cho cốt truyện. Các diễn viên phụ cũng được khắc họa một tinh thần chân thật, giản dị, một ý chí chiến đấu vì cuộc sống, khiến những năm tháng đầy nhiệt huyết ấy trở nên sống động đặc biệt. Những người nông dân bình thường cũng có thể trở thành những người viết nên lịch sử. Cuộc cạnh tranh phim cổ trang trong nước ngày nay rất khốc liệt, với đủ mọi thể loại. Nhưng, những người kiến tạo thành phố nổi bật nhờ tính chân thực đáng kinh ngạc, khắc họa tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám đoàn kết và dám từ bỏ số phận của người Trung Quốc. Không chỉ đơn thuần là xây dựng một thành phố, nó thực sự tái hiện sử thi đầy nhiệt huyết của thời đại đó, khi con người đoàn kết trong cuộc đấu tranh cho niềm tin và thay đổi số phận. Câu chuyện hoành tráng, các nhân vật phong phú, và bối cảnh lịch sử lôi cuốn. Nhiều câu chuyện về lý tưởng, tình bạn và sự hy sinh đang chờ đón chúng ta ở phần sau. Nếu bạn đã từng xúc động trước những câu chuyện về cuộc đấu tranh của người Trung Quốc, thì những người kiến tạo thành phố chắc chắn xứng đáng để chờ đợi. Cơn bão đã phá hủy gần như toàn bộ mùa màng khó nhọc của ngư dân, thậm chí còn lật đổ một số ngôi nhà. Mắt Lý Thu Bình rưng rưng khi nhìn ngôi nhà bị bão tàn phá. Cô nói, giá như chúng ta có bến tàu riêng và nhà máy, trẻ em không phải lội bộ đến trường dưới trời mưa, người già không phải chạy bão năm này qua năm khác. Mọi người đều vô cùng xúc động trước những lời này, đặc biệt là những người có con nhỏ. Họ thực sự mong muốn con cái mình có một cuộc sống tốt đẹp chứ không phải đi theo vết xe đổ của họ. Vì vậy, từ 5 làng chài nhỏ, hơn 6.000 người, bằng chính năng lực của mình, đã biến chúng thành một thành phố. Họ hô vang khẩu hiệu, dân càng bảo, đất càng màu mỡ, thấm đẫm tinh thần thời đại. Trong quá trình xây dựng thành phố,
Họ gặp phải rất nhiều khó khăn, chẳng hạn như ngân hàng đột nhiên đòi vay giữa chừng dự án. Điều này khiến chuỗi tài chính của họ bị đình trệ, và các quan chức lo lắng về tình hình. Nhưng ngày hôm sau, tình hình đã chuyển biến theo chiều hướng tốt hơn. Hôm sau, một hàng dài người xếp hàng trước cổng hợp tác xã cung ứng và tiếp thị. Tất cả họ đều là ngư dân từ các làng chài. Trong tay họ nắm giữ những tài sản quý giá nhất trong nhà, một số là của hồi môn, số khác là gia súc. Họ đã viết nên một chương sử thi hào hùng trong những năm 1980. Phim vẫn chưa lên sóng, nhưng cốt truyện đã khơi gợi sự mong đợi của chúng tôi. Chúng tôi rất mong chờ ngày phim ra mắt sớm.